Thiên địa bá quyền là môn thần công hộ quốc của nước Đại Kim. Bộ môn quyền thuật này lấy Hạo Thiên Cang khí làm gốc chuyển thành bá thập thức với sát lực kinh thiên động địa. Bá thập thức của thiên địa bá quyền gồm nộ hải khiếu, thiên mục băng, cuồng tiêu quyền, chấn hồng trần, hỏa vũ cãi, thương mang lệnh, nhật nguyệt biến, hoàng túc diệt, thiên địa nghịch và cuối cùng là duy ngã độc tôn. Hai đại cao thủ giao đấu bên trong miếu cổ kình khí phát ra bức nhiếp khiến đám thủ hạ của Nguyên Nhan Quyết nhiều phen không thở nổi. Đôi lúc những người này trên mặt hiện lên vẻ hoảng hốt cực độ. Có một người định thần tập trung theo dõi gương mặt căng thẳng, anh ta là Quyển Vân Ưng Đa Đồ, cánh tay phải đắc lực của Nguyên Nhan Quyết. Lúc này kiếm khí của nghịch sát khí do Đường Thập Ngũ tỏa ra bao trùm lấy hết ngôi miếu hoang. Những người đứng ngoài theo dõi tựa hồ như đang nhìn thấy một con quỷ dữ ôm trọn lấy ngôi miếu này, để xem bổn tọa dùng yếu thắng mạnh lấy mạng của ngươi như thế nào. Trên người Đường Thập Ngũ sát khí của kiếm khí sắc lạnh rợn người. Bên này Hạo Thiên Cang khí của bá quyền mà Nguyên Nhan Quyết tỏa ra cũng nghẹt thở. Dù là dùng thủ đoạn, mưu trí hay sức mạnh thì kẻ thắng lợi cuối cùng mới chính là kẻ mạnh, chứ không hề có chuyện kẻ yếu mà thắng được kẻ mạnh. Thiên địa bá quyền của trẫm là thiên hạ vô địch. Nếu như ngươi có thể thắng được thì chứng tỏ ngươi mạnh hơn ta. Như thế ngươi mới có quyền mà rời khỏi nơi đây. Hừ, ngươi vẫn luôn thích tiết giáo như thế. Nói dọa có một câu mà Nguyên Nhan Quyết sổ liền một tràng làm Đường Thập Ngũ ngứa ráy tai lắm. Lúc này kiếm khí của Đường Thập Ngũ như vòi bạch tuộc luồn cuốn xung quanh người của Nguyên Nhan Quyết. Nguyên Nhan Quyết như cảm nhiễm được sự xâm lấn này, hai quyền nắm chặt cang khí cương lên đánh bật hết kiếm khí của Đường Thập Ngũ. Giây phút thăm dò ban đầu đã qua, kiếm khí của Đường Thập Ngũ đã thu về, nhưng kình khí hộ thể của Nguyên Nhan Quyết vẫn phát ra như trung đồng. Quả thật ông ta có nội lực cực kỳ thâm hậu. Khá thật đấy, hoàn toàn không tìm được ra sơ hở. Người cũng vậy thôi, làm cho người ta không biết nên tấn công vào đâu. Hết đấu khí kình rồi quay ra khen nhau. Động tác thăm dò của hai cao nhân này thật làm cho người ta thấy họ lắm chuyện. Vậy thì bổn tọa đành phải dùng toàn lực để bức ngươi phải lộ ra sơ hở vậy. Hoan nghênh thôi, nhưng hãy cẩn thận, nếu để cho trẫm tìm được sơ hở thì ngươi sẽ là người thất bại. Cả hai người lúc này đều cũng đã nhận ra là lời nói và những hành động thăm dò sẽ không có tác dụng gì, nên họ liền chuyển sang tác động vật lý. Người phát động công tác này là Nguyên Nhan Quyết với thiên địa bá quyền hung mãnh đánh tới. Tót một cái, Đường Thập Ngũ đã nhảy lên cao quá đầu tránh né được. Ngươi không hù dọa được ta đâu. Vừa nói vừa nhảy vừa tụ kiếm khí vào chỉ kiếm khí trong đường môn từ tuyệt khí đã được Đường Thập Ngũ từ trên cao tấn công xuống. Xem chiêu. Nguyên Nhan Quyết lúc này ở thế bất lợi hơn, nhưng ông ta không hề hoảng loạn, song quyết lập tức đánh ngược lên đối chiêu. Xem ta phá ngươi đây. Thức quyền mà Nguyên Nhan Quyết sử ra là nộ hải khiếu trong thập bá thức. Uy lư xê của kiếm khí dũng mãnh quá thể nên Nguyên Nhan Quyết vẫn hết bản lĩnh trông đỡ. Quyền thế dữ dội hét như sóng ngầm, như muốn nuốt lấy vạn vật vào trong bụng của nó. Chân khí của hai mãnh chiêu bắn ra làm mái của cổ miếu ngói bay tứ tán, đám lâu la đứng ngoài kinh hãi vô cùng. Đi theo chủ công bao năm giờ ta mới thấy ông ấy vận toàn lực. Tên Đường Thập Ngũ này quả thực lợi hại. Chả trách chúa công vì cường địch này mà từ bỏ địa vị chấp nhận ra giang hồ rèn giũa. Ủa lão Nguyên Nhan Quyết này đâu có phải là vua của Kim Quốc đâu mà suốt ngày ông ta luôn miệng xưng chấm chấm nghe mà gai. Quyền của Nguyên Nhan Quyết quả là ngụy dị, dù đã đối quyết xong với kiếm khí nhưng vẫn như lôi điện truy bức Đường Thập Ngũ. Đường Thập Ngũ thân ở trên không, dù không có điểm tựa vẫn xoay được thân mình né tránh rồi tung nghịch lăng hành hung để lấy công làm thù. Nguyên Nhan Quyết buộc lòng phải thu kình đưa quyền ra đỡ, nhanh đến kinh người, chẳng lẽ hắn muốn đánh nhanh thắng nhanh sao? Nguyên Nhan Quyết thổ mạnh, kình vô hiệu hóa kiếm khí tạo ra tiếng nổ chói tai. Công không quên thủ đúng là không có sự cuồng ngạo, xem ra thất bại năm đó đã làm ngươi thay đổi đi nhiều. Trận giao phong lần này Đường Thập Ngũ không đỡ đòn vì tự biết mình không bằng được người, hay là anh ta còn có toan tính nào khác? Lộn người ra phía sau bức tượng Phật, Đường Thập Ngũ tổ kình quán đầy kiếm khí vào bức tượng rồi hất nó về phía Nguyên Nhan Quyết. Ngươi vẫn còn nhớ đến chuyện năm đó ư? Đúng là trẫm đã thất bại thật. Vì thiên hạ rộng lớn dư lầy nhưng cũng không tìm được người ban cho một sự thất bại thật sự, kể cả kẻ đó có là ngươi. Lời nói chưa dứt, quyền như lôi điện đã xuất ra đánh thẳng trực diện vào bức tượng đang lao tới. Dĩ nhiên bức tượng này sẽ nát như tương, nhưng Nguyên Nhan Quyết lập tức cảm thấy có gì đó sai sai. Thì ra tên quái nhân Đường Thập Ngũ lúc nãy đã đẩy ám khí của Đường môn tứ tuyệt khí quán đầy trong bức tượng này. Liệt kình chưa chạm đến tượng Phật đã tự vỡ ra hàng hà những mảnh vỡ kích sát Nguyên Nhan Quyết. Quyền kình lúc này rơi vào không khí nội tức của Nguyên Nhan Quyết nhộn nhạo không thể hồi khí. Cũng may là tu vị cang kình hộ thể kiên cố như sơn nên chỉ bị ngoại thương chảy ra chóc thịt một ít. Tiếng bộp do hai bàn tay vỗ lại tường là để tán dương pha thiệt ít của Nguyên Nhan Quyết, nhưng không phải. Ám khí vừa rồi chỉ là để kẻ địch phân tâm rối loạn. Sát chiêu chân chính của Đường Thập Ngũ giờ đây mới đến. Hai tay Đường Thập Ngũ chụm lại sát vô xa, kiếm vô song đã như quả rocket một giờ lao đến. Nguyên Nhan Quyết đã chính thức rơi vào tử lộ, kiếm khí đã nhắm thẳng vào nhân trung trên trán của ông ta.
14 năm về trước trên cánh đồng cỏ của thảo nguyên, một người tay không đăng quần thảo với một người trong tay có kiếm. Người cầm kiếm một tay cầm tay nải không buông, chắc là chiến lợi phẩm mới lượm được. Quyền Kình vừa hất kiếm đi, kiếm thủ này đã xoáy người trên không mượn lực chĩa kiếm phóng tới, nhưng không được như ý, một quyền lại được đánh ra làm anh ta bị hất văng đi lần nữa. Chiếc mũ bị hất bay đi để lộ ra chân tướng người này, đó chính là Đường Thập Ngũ. Khi đó anh ta 15 tuổi, quyền pháp lợi hại thật, không ngờ lại gặp một hảo thủ như thế. Quả là một chuyến đi có nhiều thu hoạch ngoài ý muốn. Ngươi là ai, mau báo danh đi. Trong cái bọc đó có phải là thủ cấp của Nguyên Nhan Mặt Hạt không? Thì đã sao nào, người đó chính là phụ thân của Nguyên Nhan Quyết ta. Hóa ra là ngươi báo thù cho phụ thân của mình nên mới đuổi đến tận đây. Tại hạ tên là Đường Thập Ngũ. Đường Thập Ngũ ư? Vậy ngươi bao nhiêu tuổi rồi? Nói ra thật xấu hổ, tại hạ mới sắp 15 tuổi. Nghe giọng thì ngươi không phải là dân du mục, nhưng lại giả trang thành người Liêu để thích sát cha ta. Ngươi muốn gây chiến với bộ tộc của ta à? Đâu có đâu, chỉ vì tại hạ đã tự hứa với bản thân mình là trước khi tại hạ 15 tuổi thì tại hạ phải làm một chuyện kinh thiên động địa. Để đạt được mục tiêu thì phải một mình hoàn thành 3 nhiệm vụ. Đây là một trong 3 nhiệm vụ nho nhỏ đó thôi. 3 nhiệm vụ ư? Lẽ nào ngươi là người của đất Thục? Đoán đúng lắm luôn. Việc lớn mà tại hạ muốn làm đó là trở thành môn chủ trẻ nhất trong lịch sử. Nhờ sự giúp đỡ của phụ thân, các hạ ngôi báu này sẽ càng vững chắc hơn. Vừa nói, Đường Thập Ngũ vừa giữ tay nải về phía Nguyên Nhan Quyết như trêu ngươi. Tại sao ngươi lại chọn phụ thân của trẫm làm vật hy sinh cho chuyện này? Xin lỗi, vấn đề này ta không nói được, vì 3 nhiệm vụ là do mấy lão già trong hội Nguyên lão chỉ định. Lý do là gì thì chỉ có mấy lão quỷ đó mới biết, còn ta thì chỉ biết làm theo. Vậy bộ Liêu phục trên người của ngươi là sao? Chỉ là một trò đùa nho nhỏ thôi ấy mà. Ai bảo bọn người Liêu dám coi thường người khác, nên ta đã lấy trộm bộ đồ này với ý định là để giá họa. Dù sao thì bộ tộc nữ chân của ngươi cũng đã lớn mạnh, một núi thì không có chuyện hai hồ, việc khai chiến với Đại Liêu cũng chỉ là sớm hay muộn chút xíu mà thôi. Giết hết một nhóm người Liêu rồi còn cố ý làm hai tộc khai chiến với nhau, lòng dạ ngươi thật quá độc ác. Hoang Đường, ngươi có biết ta là ai không? Nếu tùy tiện giết lũ tiểu tốt đó thì ngày sau ta còn mặt mũi nào mà nhìn thiên hạ. Nhân vật lớn là phải làm chuyện đại sự, muốn phát tiết cơn giận của mình thì phải làm những chuyện động trời, có đúng không? Tên tiểu tử này tuy còn trẻ tuổi nhưng đã có bá đạo cuồng man, quả là rất thú vị. Nếu tộc của ta có thể hùng bá Bắc Phương thì phải đa tạ cái ơn mồi lửa của ngươi, có đúng không? Theo sử sách thì vào năm 1125 sau công nguyên, sau những trận chiến liên miên, quân Kim đã khắc chế được Yên Kinh, đoạt lấy Giang Sơn của nhà Liêu. Nếu truy ngọn nguồn thì chính là nhờ trò đùa ác ôn của tên Đường Thập Ngũ này. Cho dù tộc nữ chân có đoạt được nhà Liêu thì vị huynh đài đây cũng không có cơ hội mà nhìn thấy ngày đó được đâu. Chẳng phải là ngươi đến đây để báo thù ư? Ra tay đi. Ngươi nhầm rồi, nãy giờ trẫm vẫn chưa nói đến báo thù. Chuyện cá lớn nuốt cá bé vẫn là nguyên tắc sống của trẫm. Cha ta bị tán mạng dưới tay của một thằng nhóc 15 tuổi thì cũng chỉ trách ông ấy già đầu mà vô năng. Tuy trẫm đến đây là để lấy mạng của nhà ngươi, nhưng động cơ không phải là báo thù mà là muốn ngươi được thấy thiên địa bá quyền là như thế nào. Thế gian này có nhiều kẻ điên lắm, nhưng kẻ điên có thực lực hùng hậu thì rất hiếm. Ta đây cũng muốn xem thiên địa bá quyền là cái thá gì. Quăng chiến lợi phẩm sang một bên, kiếm duỗi thẳng, Đường Thập Ngũ đã thủ thế sẵn sàng. Lên đi! Một tiếng quát lớn, Nguyên Nhan Quyết hai quyền nắm chặt đã cùng Đường Thập Ngũ lao vào nhau. Thế kiếm đâm thẳng xuyên thủng năm xưa này cũng chính là thế kiếm mà Đường Thập Ngũ lúc này đang đem ra đấu với Nguyên Nhan Quyết. Nhưng đâu có ai hai lần tắm trên cùng một dòng sông. Nguyên Nhan Quyết sau 10 mấy năm nay đã khác xưa rất nhiều. Hạo Thiên Cang khí 10 thành công lực thổ ra đã chặn đứng được hiểm chiêu đoạt mạng này. Chả ta đã hận hết chân lực vào kiếm phong mà vẫn không phá được khí kình hộ thể này của y. Vừa va chạm vào Hạo Thiên Cang khí, Đường Thập Ngũ đã cảm nhận được sự bá đạo của Nguyên Nhan Quyết đã thực sự bạo tăng. Đỡ được hiểm chiêu, Nguyên Nhan Quyết trong lòng tràn đầy tự tin. Chỉ tiếc là công phu ngươi chỉ có thế, nếu đã vậy thì ngươi chắc chắn là sẽ phải thảm bại. Sát, đỡ được cường chiêu của đối thủ, Nguyên Nhan Quyết lấy lại được thế chủ động, cuồng tiêu quyền trong bá thập thức lập tức thốc ngược đánh thẳng vào ngực của Đường Thập Ngũ. Trên núi hoang, có một ngôi mộ lạnh lẽo, ở nơi này chỉ có hoa rơi lẻ bóng. Năm đó chàng trai 17 tuổi này vẫn chưa trở thành thần bổ truy mệnh. Nấm mồ này là nơi an nghỉ của người có tên là Tiểu Tú. Mất nàng cuộc sống của ta chỉ có rượu, được nàng thì ta đây hạnh phúc. Lẩm bẩm chàng thanh niên lại ngửa cổ lên tu rượu trong mình. Thời niên thiếu lúc truy mệnh gặp được Tiểu Tú, ta thật sự muốn biết nàng đang ở nơi đâu. Lúc này đã được luân hồi chuyển thế chưa, hay đã trở thành ong bướm, hay đang ở trong hình thái khác và luôn ở gần bên ta để chờ được gặp ta. Bỗng có một cánh bướm xuất hiện, nó bay đến đậu lên tay của Thôi Lược Thương. Vẻ yêu kiều của nàng khiến ta say đắm, nhưng cũng khiến ta phải ôm hận. Và nếu nàng cứng rắn hơn, dũng cảm hơn nữa thì đâu có kết cục thê thảm như thế này.
Cả người anh ta xúc động rung lên khiến con bướm sợ hãi bay đi. Trấn Vị Loa 14 năm trước, hiện tại mọi người chỉ biết Truy Mệnh là người không có rượu thì không vui. Anh ta không yêu mỹ nhân, chỉ yêu mỹ tử, nhưng kỳ thực ra Truy Mệnh cũng đã từng yêu và yêu rất say đắm. Tiểu quỷ kia, ngươi dừng lại mau, đứng lại mau, nếu không thì biết tay của bọn ta. Hắn ta biến đi đâu mất rồi, tìm bên hướng kia xem. Một đám người to cao lực lưỡng đang hô hoán đuổi theo một người làm huyên náo cả con phố. Nguy hiểm quá, thì ra Thôi Lực Thương vì đã đắc tội với phái Sơn Hải nên bị giang hồ truy sát. Lúc này anh ta phải chui xuống giếng mới thoát được đám người này. Đám người này không biết ở đâu chui ra mà dữ tợn thấy sợ. Một cô gái tiến đến giếng để múc nước, cô gái ấy có tên là Tiểu Tú, cô là tỷ nữ của trưởng trấn Vị Loa. Đang tính thò gầu xuống dưới giếng để múc nước thì Tiểu Tú giật mình bật ngửa hoảng hốt, vì từ dưới giếng có một con hà bá to đùng trôi lên, quá bất ngờ và sợ hãi cô liền ngất xỉu đi. Con hà bá to đùng đó chính là Thôi Lực Thương. Sau khi nghe tiếng bước chân đã đi xa thì thò đầu lên, nhanh tay chụp được Tiểu Tú thì đầu óc của Thôi Lực Thương cũng lập tức trống rỗng. Truy Mệnh ngẩn người ra, vì nếu không nhìn tận mắt thì anh ta không thể tin trên đời này lại có người đẹp đến thế. Lúc này tiếng sét ái tình đã đánh trúng tim của anh ta. Anh ta biết rằng mình đã phải lòng với người con gái này. Nhưng sao xuyến không được bao lâu, đám người của phái Sơn Hải đi lòng vòng lùng sục đã nhìn thấy anh ta. Hắn ta đang ở đây, lại nữa rồi lẹ thật. Bị phát hiện, Truy Mệnh đành buông Tiểu Tú ra rồi ba chân bốn cẳng tẩu nhanh như sóc. Sau khi thoát hiểm, Thôi Lực Thương vẫn ngày nhớ đêm nhung Tiểu Tú. Anh ta thường xuyên rình mò nhìn trộm cô ta. Cuối cùng đến một ngày anh ta cũng đã tìm ra được lý do để xin lỗi và gặp Tiểu Tú. Chỉ tiếc một nỗi Lôi Trạch môn trường cao chó dữ nên anh ta không có cơ hội và cũng không dám đột nhập. Anh ta đành phải ngồi ở ngoài mong được có cơ hội tiếp xúc với Tiểu Tú và được nghe giọng nói của nàng. Ngày này qua ngày nọ, tiếng xin lỗi vẫn chưa có cơ hội nói ra, chỉ đứng ngó từ xa càng làm cho Thôi Lực Thương không thể tự chủ được, càng ngày anh ta càng nhớ nhung say đắm. Để có cơ hội tiếp cận Tiểu Tú, Thôi Lực Thương đã làm bất cứ việc gì miễn là kiếm được tiền, rồi anh ta dùng món tiền đó để biểu đạt thành ý của mình. Cuối cùng tên quản sự của Lôi phủ cũng đã bị thành ý của anh ta làm cho siêu lòng, nhận anh ta vào làm tạp dịch trong phủ. Công việc tạp dịch rất cực nhọc, nhưng Thôi Lực Thương không than phiền nửa lời, vì mỗi ngày anh ta đều được gặp và ngắm nhìn Tiểu Tú. Anh ta cũng biết rằng Tiểu Tú không hề hay biết về tình cảm của anh ta, nhưng anh ta cũng thầy kệ miễn là mình sướng là được. Thôi Lực Thương tin rằng thời gian sẽ có thể thay đổi tất cả nên chấp nhận nằm im núp lùng chờ đợi. Trời đã không phụ người có lòng, cuối cùng ngày anh ta chờ cũng đã đến. Đứng trước mặt anh ta lúc này là người con gái mà anh ta đã dùng đủ mọi phương cách và thủ đoạn để tiếp cận. Sự thực này quả là như một giấc mơ. Huynh tên là Tiểu Thôi à? Đã chuẩn bị để nói rất nhiều nhưng giờ đây cái lưỡi của anh ta lại thụt đi đâu mất. Nghe nói huynh uống rất được, có phải không? Cái này cho huynh nè, đừng để cho ai biết nhé. Thôi tôi đi đây, hẹn gặp lại. Đưa cho con sâu rượu cay hụ xong, Tiểu Tú quay người rời đi. Nhìn theo Tiểu Tú, Thôi Lực Thương giật mình vì đã chẳng nói được lời nào với cô ấy. Thấy thương cho thằng nhỏ, ông trời lại tạo thêm cho một cơ hội. Đang đi, Tiểu Tú chợt dừng lại và hỏi, có biết vì sao tôi tặng huynh bình rượu này không? Không, vì tôi đã nhớ ra huynh chính là tên Hà Bá làm tôi mất vía hôm đó, thật là đáng ghét ghê cơ. Thấy mình được Tiểu Tú nhớ đến, gương mặt của Thôi Lực Thương rạng rỡ, hai mắt long lanh tròn xoe lên, niềm vui chờ đợi bao ngày đã đến với anh ta một cách không thể ngọt ngào hơn. Từ đó cứ những lúc rảnh rỗi, Thôi Lực Thương lại chạy đi hái hoa cho nàng thơ của mình, còn nàng thơ của anh ta mỗi lần như vậy lại thêm một lần đưa anh ta chìm sâu vào con đường nghiện ngập. Tình yêu giữa Lực Thương và Tiểu Tú sau một thời gian đã bắt đầu nảy nở. Khi ấy chàng trai tứ cố vô thân này đã tự hứa với lòng là sẽ cưới nàng. Nhưng chỉ tiếc là 3 tháng sau mọi thứ đã rẽ sang một hướng khác. Ủa sao bình rượu này lại to thế? Thắc mắc vì món quà hôm nay to hơn mọi ngày, Lực Thương không khỏi bất ngờ. Vì đây là bình rượu cuối cùng, sau này muội sẽ không còn cơ hội để mời huynh uống được nữa, thậm chí là không còn được gặp huynh nữa. Tại sao lại thế? Đang vui thì đứt dây đàn. Lời nói của Tiểu Tú làm cho Lực Thương chợt phát lên nỗi sợ hãi. Muội sắp bị gả cho người ta rồi. Thôi Lực Thương cảm thấy như sét đánh bên tai, con tim và thần trí của anh ta như vỡ nát. Lòng mề của anh ta lúc này lập tức gào thét lên, không được, không ai được cướp đi Tiểu Tú của ta, người nàng ấy có thể lấy chỉ có thể là ta. To be continued.